Phong Nha là giống như đặc biệt là giống như hẳn vừa dòng sông này, dòng sông ngầm này, và đi bằng thuyền kiểu ngắm cảnh trên sông, các cái đồng khác nó không được như thế này. Ở dưới đồng trên đường thì đi trên khô thôi. Cái này về cảnh đẹp, phong cảnh hữu tình. Inside the cave, they will hand paddle the boat slowly, and the cave is well lit for you to see. Cái này ngày xưa người ta khám phá là từ đây bắt nguồn từ bên Lào thôi. Nhưng mà mình đi đây tham quan là có một tour khám phá chiều sâu nữa 4.500 mét là đi bằng thuyền kayak. Inside the cave, you encounter numerous stalactites and stalagmites that have formed over millions of years. It's cool to know that each formation has its own name, even though they aren't labeled. If you have a tour guide, he or she might share more about them.